Chồng em á chị, lỡ quen con này làm con này có bầu mất tiêu rồi. Là biết mình làm sai nhưng mà không muốn bỏ vợ bỏ con, vẫn muốn có trách nhiệm với cái bào thai kia. Ý là ông muốn là kiểu là giống như muốn hai đường vậy. Nhưng mà ý là sự ưu tiên vẫn là mình. Thí dụ nhà cửa đất đai, còn cái chuyện ưu tiên là mình, còn cái bên kia lo được gì là lo vậy đó. Em thấy nó cứ nhắn hỏi ổng là anh đã tính gì cho mẹ con em chưa. Nó dùng đứa con này nó buộc cho chồng em. Em nghĩ gì chị? Nó nghĩ là cái kiểu ông này bây giờ có con rồi sẽ bỏ vợ để tới với nó. Xin chào, đây là chương trình Bạn ổn không? Cùng với sự đồng hành của chuyên gia tâm lý Trần Kim Thành. Hai tụi em cưới nhau cũng được 15 năm, được một bé gái là học lớp 8. Chồng em với chị, thực ra thì nói chung từ xưa giờ anh cũng có cái tính trăng hoa đó, nhưng mà chỉ là chọc ghẹo rồi sơ sơ cho vui để em phát hiện ra là thôi. Nhưng thời gian cỡ khoảng tháng 4 vừa rồi thì em phát hiện anh làm tài xế đi đổ xăng ở chỗ cây xăng thì có quen một nhắn tin qua về với cái bé kia. Ý là ông trêu ghẹo nó thì nó bảo là cả hai đứa đều có gia đình rồi. Ông bảo là có rồi có sao nữa, có sao đâu. Thì em cũng đã lên tiếng rồi, tụi em hẹn ra gặp nhau thì ông chồng em ông ra, ông chỉ nói ông có làm gì hết, ông chỉ là công việc thôi. Chính bản thân em gọi điện thông báo với thằng chồng đó là nói vợ mày đừng có gọi điện cho chồng tao nửa đêm nửa hôm nữa nha. Thì thằng chồng nói đó là cả năm nay là hai vợ chồng nó đã lục đục rồi. Thì nói chung là thằng chồng đó nó cũng quậy con đó này cũng này nọ cũng tùm lum hết. Nhưng mà lúc của con đó lại đưa đơn ly dị dứt khoát vậy đó chị. Là em về em nói với chồng em thì anh bảo anh không có gì hết. Em nói thôi thì em tin anh để giữ hạnh phúc gia đình, còn chuyện bên nhà người ta thì không có liên quan tới mình nữa. Vậy mà đợt 2 tháng 9 vừa rồi á, em đi vào trong vườn ở chỗ anh đi làm, ngoài giờ làm thì anh hay có vô vườn làm cây cối á chị. Nhà của ba chồng em ở đó thì em thấy con bé nó ngồi trong đó, thì em nghĩ là rồi chắc còn qua lại với nhau nên mới ở có đây. Lúc em vô em cũng bất ngờ, cho nên là lúc em đi tới nơi bàn hai người đó ngồi á thì em thấy trên bàn có cái dao. Em mới chụp cái dao em đâm bé đó luôn, thì nó bị đứt cái tay á chị. Xong rồi là thì lúc đó là chồng em ôm em lại không có cho em làm gì nữa hết, nên thế là nó bỏ chạy. Thì chồng em lại đi theo con đó coi thử nó bị gì không, rồi đêm hôm đó là không về nha chị. Sau đó ngày hôm sau thì về. Thường thường chị biết không, lúc trước á thế nhưng mà có chuyện gì là em nói một cái là ảnh là cắt đứt liền, không có để dây dưa như vậy. Em khóc lóc em gặng hỏi ý là sao, mà tại mối quan hệ là gì mà tại sao lại để như vậy, rồi có gì khó nói không nói cho em biết chứ đừng để em tìm hiểu ra rồi em đau khổ. Thì ông mới thú nhận với ông là ông thương vợ thương con, nhưng mà bây giờ ông lỡ quen con này làm con này có bầu mất tiêu rồi. Đó, bây giờ ông cũng không biết làm sao, ông dằn vặt đau khổ. Mà lúc ông phát hiện ra thì em hỏi bao nhiêu ngày thì ông nói mấy tuần đó, ông không nhớ chính xác. Ông thì bây giờ làm sai là biết mình làm sai nhưng mà không muốn bỏ vợ bỏ con, nhưng mà vẫn muốn có trách nhiệm với cái bào thai kia. Em nghĩ con này nó dùng cái đứa con để nó biết chồng em nó không đã, chồng em đã mở miệng nó không phá, nó dùng đứa con này nó buộc cho chồng em. Nhưng thực sự em nghĩ nó bị lầm. Chị biết sao? Tại vì em dám khẳng định chị một điều là chồng em nó không dám về nói đi gì học gì đó, mà nó về còn năn nỉ em để tìm cách giải quyết để cho em đẹp. Ba làm là ba xin lỗi mẹ nhiều lắm, còn gia đình mình vẫn là gia đình. Ý là ông muốn là đại khái giống như bây giờ cái kiểu là giống như muốn có hai đường vậy chị không? Tức là có cả vợ lớn lẫn vợ bé. Dạ, nhưng mà ý là sự ưu tiên vẫn là mình. Thí dụ nhà cửa đất đai, còn cái chuyện ưu tiên là mình, còn cái bên kia lo được gì là lo vậy đó, cái dạng vậy. Nhưng mà em nói không được, giống vậy nó không được, không có phụ nữ nào mà chịu giống vậy hết á. Nếu như em nói nè, bây giờ kêu con bé điện thoại nói chuyện với em đi, nhìn cái thái độ nó rồi tôi đối xử với nó. Nhưng chị coi nè, em nhắn tin chửi nó còn thách thức em mà, bà coi mà mày coi mà giữ chồng mày đi đó. Nó còn up cả TikTok là nó up gì đó, biết là khoảng thời gian này khó khăn nhưng mà anh này cố gắng lên sau lưng anh, có hai này coi em bắt được. Thấy vậy em mới đưa cho nó coi, rồi nó nổi điên, nó nói làm sai rồi không biết im miệng, làm sai để người ta từ từ người ta tính, làm sai rồi còn la làng, người la làng đáng lẽ là phải là em này nè. Hồi bữa là em cũng có tìm tới nơi em đánh nó luôn á, rồi ra cả công an luôn á chị ạ. Thì ra công an nó cam kết là nó nói là em nói bây giờ nó nói là không muốn em là đánh nó hay là xúc phạm gì đó. Đây không phải là xúc phạm mà đây tại vì em làm sai, em chọc tới gia đình chị. Thì nếu như em nó không động tới gia đình chị thì chị cũng chẳng có xúc phạm hay là làm ảnh hưởng gì tới em hết. Thì nó cam kết ở ngoài công an là như vậy. Nhưng mà chuyện tình cảm thì chị biết rồi, làm sao mà cam kết ở ngoài đó được. Đó, về nhà tụi nó vẫn gọi với nhau vẫn vậy đó. Thì chồng em nó cũng chỉ lén lút thôi chứ nó không có dám một thái độ gì mà nệ nọ em hết á. Tại cái em nói gì, em la gì, em chửi gì ông cũng im lặng à. Mà lúc mà con bé này nó chọc tức em, nó bảo là mày lo mà giữ chồng mày thế này kia, nó còn khích em vậy. Cho nên em có nói với ông là người ta có vợ có chồng đầy đủ, gọi là cái kết quả tình yêu đứa con là cái niềm hạnh phúc. Còn đây với ông nó biết nó sai trái còn lao vào nhau thì đứa con đó là gọi là oan nghiệt oan gia, chứ không có gì mà hạnh phúc trong này hết á. Tôi thực sự tôi thấy thương cho cái đứa bé đó, tại vì nó chưa sinh ra nó mới vậy thôi, nó đã chịu lời gièm pha của biết bao nhiêu người rồi sau này nữa. Nó bị người này nguyền rủa, người kia nguyền rủa. Mà nói chung em nhìn thấy được cái sự khó xử và cái sự đau khổ của chồng em chị. Nó bây giờ nó ập tới vậy, chị biết là bao nhiêu dự định của vợ chồng em nó sụp đổ. Nói chung là cũng có một cái bản tính trăng hoa từ cái thời còn trẻ. Mấy năm nay ổng không có gì hết rồi đó, cho nên mình cứ thấy ổng là im im vậy là mình cứ tưởng là ổn rồi đó chị. Mà con lớn rồi mình cũng nhục nhã với con vậy đó. Ổng cũng hứa hẹn dữ lắm mà tự nhiên sao cái cảm giác em là cái con bé này nè chị, cái kiểu nó
nó ly dị chồng nó buồn á, xong nó cứ đeo ông này chị. Em cảnh cáo rồi mà nó cứ đu đám vậy đó. Rồi đàn bà thì dân trước mở dân miệng mèo, thằng nào nó không ấy. Vừa đưa đơn ly dị chồng là nó quan hệ với chồng em là có bầu trong cái thời điểm đó luôn chị. Tại vì bữa em lấy được cái sổ khám thai của nó là ngày mùng 10 tháng 9 vừa rồi á, là được 10 tuần. Thì em ước chừng là cỡ tầm tháng 6. Tháng 6 là lúc tụi em gặp nhau để nói chuyện của nó rồi này nọ đó. Và bắt đầu là nó không chịu, là lúc đó tháng 6 nó bắt đầu đưa đơn ly dị chồng nó luôn đó chị. Ông nói thôi bây giờ để nó sinh đẻ ra rồi tính. Có lúc em thông cảm, có lúc em không kiềm chế được. Em lại một tháng qua là tâm lý của em rất là bất ổn. Bồ bịch mà không có con thì nó dễ cắt đứt. Bây giờ mình kêu ổng cắt đứt rồi nhiều khi ổng nghĩ có đứa con là ổng cứ lơi tối, là cứ nghĩ tới cái tình trạng kéo dài vậy là em là không đau đầu, không có lối thoát. Nhưng mà thì rồi ông vẫn gọi điện hỏi han con kia. Lúc mẹ mình lên đánh ghen mày cũng thấy rồi đó, nó ở trong một cái phòng trọ không có gì hết á. Thậm chí một lon sữa bò ông cũng mua cho nó. Ông đi làm thỉnh thoảng ông ghé vô mua 10.000 chút 10.000 cháo. Nó ăn nó ói lên ói xuống, đại khái con này nó ngén chị. Lúc anh lên ăn với nó chỉ ăn mỗi chanh mỗi tắc thôi. Ý là chồng em biểu cắt đứt là ổng dám, tại vì thấy con này bây giờ nó quá ốm yếu. Với lại là thêm thay ổng cũng chưa hứa hẹn gì một cái gì nó hết. Em thấy nó cứ nhắn hỏi ổng là anh đã tính gì cho mẹ con em chưa. Thì ông này cái kiểu cứ trì hoãn đó chị. Khi mà em lên xác minh với nó thì em thấy, tức là em giật được cái điện thoại, em mở tin nhắn em đọc thì em thấy như vậy chị biết không. Cái lúc em đập nó xong ra công an rồi mấy chị chồng em lên là còn nói cái con này thua thua rồi, cái miệng nó quá ghê. Còn quay qua chửi chồng em mà sao đi là qua lại với cái thứ đó mà chị biết không. Nó bị em quýnh xong là nó gọi 1 phút 30 giây sau là chồng nó lên tới bệnh viện đưa nó đi khám. Lên tới bệnh viện dìu nó giống như là dìu cái gì. Mấy bà chồng chị chồng em lên hết hồn. Nó ủa ly dị rồi mà sao chồng nó qua lại như đúng rồi, thân thiết như đúng rồi vậy. Mấy người nó bảo có phải con của chồng em không hay làm sao đó. Em nói cái vấn đề đó em không có quan tâm. Em chỉ quan tâm một vấn đề là chồng em quả quyết là con của ổng. Mà chồng của em cũng không phải là dân mà người ăn mà quê mùi ấy này nọ. Ổng chơi bời, nói chung là đâu phải lần đầu tiên ra đường chơi mà bị người ta gài. Giá ở cái mức độ vậy nè. Ổng chủ yếu là vì đứa con là nhiều. Tại vì nói chung á, ảnh cũng khao khát kiếm một đứa con nữa. Nhưng mà 15 năm nay thì em đẻ sanh bé xong. Thì thời gian đầu mình cực khổ á, mình cũng né tránh cái chuyện đó. Nhưng thời gian sau này thì em cũng không có biện pháp ngừa gì hết. Nhưng mà thực sự nó cũng không có chị. Đôi lúc em nghĩ là do mình không có canh ngày canh tháng, hay mình vô tình gì đó, hay là gì đó không biết. Nhưng mà thời gian gần đây thì em nói thôi để cuộc sống ổn định rồi bắt đầu em đi khám. Là ông nói xưa giờ ông nói thật lòng như vậy. Em thì một đứa nữa cho vui nhà vui cửa, con trai con gái gì cũng được. Thì anh cũng nói mẹ đi khám đi, nếu mẹ đi khám mẹ không có bị gì thì ba đi khám đi. Giờ nhiều khi ba nhậu nhiều rồi tinh trùng nó loãng thế này thế kia. Thì lúc mà ổng làm con này có bầu thì ổng về ổng thú nhận với em là ổng cũng y. Nhiều khi mình biết là ổng phản bội mình đó, nhưng ý nhiều khi mình cũng nắm vô cái đó để mình an ủi mình đó chị. Ý là mới dự định đó, cuối năm này hết năm nay là qua đầu năm là bắt đầu tập trung vào cái kế hoạch đó. Cũng nói với ảnh rồi. Tức là hai vợ chồng đều không áp lực chuyện đó, cũng không thèm khát quá cái chuyện có con để mà phải tìm con ở bên ngoài. Đó. Thì em cũng đánh giá là chủ quan vậy. Nhưng mà bây giờ nó lỡ có rồi mà gặp nhiều khi ảnh cũng ý là cũng muốn nữa. Thành ra cho nên là ảnh cũng tâm sự thật với em là mới đầu là hai người cũng nói là phá. Thì ổng nói suy nghĩ tới lui, ổng nói thấy phá vậy thì tội quá, giết giống như là giết người. Ổng cũng thử con kia, ổng nói nếu anh không nhận thì sao. Ông con kia nói anh không nhận thì em nuôi mình. Nhưng mà em nhìn ở góc độ ông chồng em thì em đánh giá vậy. Nhưng nhìn góc độ người phụ nữ kia em không đánh giá vậy anh chị. Tại vì bản thân mình là một người phụ nữ đã có con, khi mà đi quan hệ với một người đã có gia đình, mình phải biết biện pháp phòng ngừa. Còn khi mình đã để cái trường hợp này rồi là có nghĩa là mình đã cố tình để giữ chân chồng em. Năm nay em 38 tuổi, chồng em 37 tuổi, còn cô kia hình như có 29 30 à. Bé có cơ nhan sắc nó cũng chẳng có gì. Ai cũng nói so với nhan sắc thì không có bằng vợ, nhưng mình là cũ rồi, người ta là mới. Mà chị em thắc mắc một điều mà sao đó hay thiệt, nó gọi một cái là thằng chồng nó lên liền, mà trong khi mà mang tội ngoại tình với nhà vợ người ta, mà vợ người ta bắt được lên đập vậy, gọi là đánh ghen á, mà sao chồng nó lên liền chị. Thì em về em thắc mắc vậy, ông chồng em chỉ vậy nè, thằng đó nó tới lui hoài à, nó chở con qua về cho con này nuôi con, thì lâu lâu nó qua chở con đi chơi thế này thế kia, rồi nó biết con này có bầu á hả, nó nói thôi bỏ đi ra hai vợ chồng về sống lại với nhau, con này không chịu, rồi thậm chí nó còn nói một con đường thôi, bây giờ về đẻ thì nó nuôi. Mà làm sao mà đàn ông nó nói vậy thôi, chứ có thằng nào mà nó chịu giống vậy đâu. Em nghĩ gì chị, nó nghĩ là cái kiểu ông này bây giờ có con rồi sẽ bỏ vợ để tới với nó. Bà này mà mình mới nhắn tin vợ chửi chồng bả thôi mà bả còn làm một đùng vậy thôi, mà mình lại có bầu là chắc bà bỏ chồng liền. Nói chung em với ông cũng ngồi xuống cùng suy nghĩ luôn á chị, hướng này cũng được, hướng kia cũng được. Ví dụ cái hướng mà em nói ông không cắt cái quan hệ, ông hứa với em thì em lại không tin. Thì có nghĩa là ví dụ giống như hàng tháng mình sẽ chu cấp cho con cái số tiền nuôi con bao nhiêu đó, hoặc những khi cái con đó nó gọi nó có khó khăn gì trong cái việc nuôi con thì vợ chồng em cùng nhau hỗ trợ. Nhưng mà ông phải đại khái nó thông báo gì ông phải nói cho em biết. Có nghĩ đến cái trường hợp là mình sẽ nhận nuôi đứa bé đâu không? Cái trường hợp nhận nuôi đứa bé thì em lại có,
Nhưng mà khi mà nhận nuôi về thì em không phải là người trực tiếp nuôi mà là sẽ chị chồng của em. Thì nói chung mình nuôi vẫn được, nhưng mà chị biết nhiều khi là mình sợ miệng lưỡi đời, rồi nhiều khi cái cảm xúc của mình đó chị, mình lại để lên đứa bé, tội nghiệp nó thôi. Chị Em hiểu. không có ác ý với đứa bé thực sự mà, nhưng mà đôi lúc mình không có làm chủ được cái cảm xúc của mình. Nhưng mà chồng em có từng nói với cô kia và bàn thảo cô kia về điều đó không? Cô ta có đồng ý như vậy không? Mà ông cũng không có dám bàn với nó đâu. Và bây giờ nếu bàn với nó thì nó cũng sẽ không đồng ý, tại vì cái mục đích của nó là ở với chồng em mà chị. Phải mạnh tay thôi. Chồng em rõ ràng là ở đây không muốn mất một trong hai đâu. Anh ta nghĩ là thôi, vợ thương mình như vậy, bao nhiêu lần mình thế nọ thế kia mà vẫn còn ở cạnh bên mình đến tận giờ này ha. Và cái chuyện này là lỡ là có cả một đứa bé mất rồi ấy, thì có lẽ là thôi vợ cũng sẽ châm trước để cho nó xuôi xoa nó qua đi ấy. Thì giống như nhiều người họ vẫn nói đàn ông họ không muốn phá bỏ, họ chỉ muốn cơi nới lên thôi. Thì chồng em là đang đúng trong cái tình huống như vậy ha. Chỉ một cái thỏa mãn của mình thôi mà làm cho rất nhiều người bị phiền lụy. Tuy nhiên là dù phải quyết định như thế nào, dù có tiếp tục mối quan hệ hay là phải dừng một mối quan hệ, thì nó vẫn là gây ra đau khổ mà thôi, chứ không có nghĩa là dừng thì sẽ không đau khổ. Tại vì dừng thì cô kia và đứa con của cô ấy nó sẽ đau khổ, đúng không? Thì con sinh ra ngay từ đầu là biết bố là ai nhưng không được bố chăm sóc, không được bố ở bên cạnh bảo ban. Rồi cô kia thì mang tiếng là cấp chồng mà không được, xong rồi lại phải một mình nuôi con, mà cô ấy có thể là hận chồng em. Nên là ở đây một cái nhân rất là xấu nó được gieo xuống, và kết quả của nó không tránh được là mọi người ở trong chuyện này đều đau khổ, và là đã đau khổ sẵn rồi đây này, chứ không phải sau này mới đau khổ. Chỉ có điều là mình sẽ phải ứng xử ra sao để sau này cho nó cái sự chấp nhận nó được dễ dàng hơn và nó đỡ bớt đi những cái đau khổ thôi. Thì cái người ở đây phải chịu nhất là chồng em đó. Em nói em nhấn mạnh như nè, ví dụ con anh có trách nhiệm, còn đối với con đó là anh đừng có lăn tăn một cái gì hết á. Tại vì đứng ở góc độ phụ nữ, đứng ở góc độ đạo đức, cái pháp luật xã hội là không có ai công nhận nó hết. Cái này là do nó tự làm, tự chịu, tự biết con đường sai trái mà vẫn dấn thân vô, thì nó tự chịu trách nhiệm cuộc đời của nó. Còn anh chỉ có trách nhiệm mỗi đứa con thôi. Ngay cả đứa nhỏ đó thì cũng là do mẹ nó đã cố tình làm ra cái chuyện tệ hại này. Tức là biết là có chồng nhưng vẫn quan hệ, mà dù em cũng đã phát hiện rồi, em cũng đã trao đổi với cô ta rồi đúng không? Thậm chí dọa dẫm cô ta rồi mà vẫn tiếp tục hát. Thì ở đây là rõ ràng cô ấy đã cố tình đi vào cái con đường này á. Mình đang xét là ở đây cô ấy sẽ là người phải chịu trách nhiệm nhiều nhất đó. Tạm thời trong cái bối cảnh này thì mình nhìn là cô ấy chịu trách nhiệm là cô ấy phải là đương nhiên rồi, đúng không? Thì bởi vì mình đang nhìn ở trong một cái bối cảnh nó hẹp em à. Nhưng nếu mình nhìn ra một bối cảnh rộng hơn, xa hơn, em hình dung nhá, bây chị nói thế này nhá. Em hình dung con cá nhỏ nó đang bơi, và đằng phía sau nó có một con cá to hơn đang bơi theo nó rất là nhanh, và con cá nhỏ này rất sợ hãi vì sợ con cá to này đang săn đuổi mình và ăn thịt mình, phải không? Thì đấy là em đang nhìn trong một cái bối cảnh được vẽ khung với hai con cá đó, đúng không? Thì bây giờ em mở rộng góc nhìn của em ra, em mở mắt em xa rộng ra, tức là đưa cái mắt ra phía sau thêm, đưa mắt ra phía trước thêm, em mở rộng hẳn cái vùng nhìn đó ra, thì em có thể nhìn thấy phía sau con cá to này lại là gì? Lại là một con cá mập rồi. Thì có thể con cá to này đang thấy con cá mập lần đuổi theo mình nên là phải lao đi rất là nhanh. Cái đó là chị nói để em thấy là cái góc nhìn nó sẽ thay đổi khi mình mở rộng cái bối cảnh đủ rộng để mình nhìn thấy. Thì có thể cái chuyện ở đây với hai vợ chồng em và cô ấy nó đang trong một bối cảnh như vậy, thì em đã nhìn thấy những cái thứ theo cái góc nhìn như vậy. Nhưng nếu bây giờ mình nhìn rộng ra từ cả phía trước và phía sau nữa, thì mình sẽ thấy là ở đây có thể là còn nhiều thứ mà mình chưa biết đến, khiến cho mỗi người trong chuyện này đã hành xử như thế. Có hiểu ý chị không nào? Chứ không phải là chỉ có những gì đó đang diễn ra trước mắt em đâu, mà có thể là cả những gì phía sau đó rất ra mà em không nhìn thấy. Bởi vì em đang trực nhìn cô ta mà thôi, nhìn hành vi của cô ta mà thôi. Thì cái việc mình nhìn lại á, là mình cần phải tự nhìn lại thôi, hoặc là tự nhìn lại phía trước phía sau, và mình phải mở rộng ra dần dần mình nhìn á. Cái đó là một cái quá trình mà mình sẽ dần dần mình nhận thức rộng sâu hơn thôi em ạ. Nhưng mà trước mắt xét trong một cái bối cảnh hẹp thôi là những cái việc nó vừa diễn ra hiện tại này giữa ba người với nhau, thì đúng như em nói là cô ấy là người phải chịu trách nhiệm nhiều nhất, phải không nào? Nên nếu cô ấy có phải bị thiệt thòi nuôi con một mình, không có chồng thì cô phải chịu trách nhiệm thôi, giống như em nói, phải không? Nhưng mà nếu mình nhìn được bối cảnh rộng ra thì sau này mình cũng sẽ dễ dàng có thể chấp nhận cái sự việc hơn đó, và dễ dàng hiểu được cái sự việc tại sao lại diễn ra theo cách như vậy hơn. Tạm thời chồng em vẫn nghĩ rằng đó là con của chồng em, nhưng thực tế là mình chưa biết sự thật đấy là con của chồng em hay không ha. Chồng em quen và quan hệ cô ấy khi cô ấy còn đang có chồng, thì có thể cô ấy còn đang quan hệ với hai người một lúc, có thể có nhất là với chồng cô ta và với chồng em. Mình không chắc chắn thôi, chứ mình cũng không phủ nhận cái điều gì cả. Sinh xong có thể để chắc chắn thì mình cũng có thể làm cái xét nghiệm xem có đấy đúng là con của anh ấy hay không ha. Thì nếu đúng thì có lẽ là lúc đấy mình sẽ làm cái việc mà để cho nó phù hợp với cái tình cái lý của mình ha. Còn nếu nó không phải là con thì thôi, nó cũng nhẹ rồi, chả có lý do gì để anh ta qua lại nữa, phải không nào?
Tại vì anh ấy đăng tin rằng đấy là con anh ấy, thì anh ấy sẽ chăm sóc cho cô ta và cái bầu thai, thì cũng là cái điều mình cũng dễ hiểu thôi phải không? Nếu anh ta như vậy là anh ta mới là có người tình người đó, chứ còn anh ta chơi xong anh ta đá bục đi thì anh ta mới là vô nhân tính, không đáng để mà giữ em mà cái đứa trẻ đó nó cũng tội nghiệp ha. Con nít nó không có tội. Em thì chị em rất là suy nghĩ rất là thoáng. Em bởi lúc mà mấy đứa cháu em lên chơi em nói sau này lỡ khi mà cậu có dắt em về thì mấy đứa có thương em không, thì mấy đứa nó bảo không biết. Em mới nói vậy nè, nói gì cho con nít nó không có tội, lỡ khi mai mốt nó về dễ thương á, nó mà dễ thương là tụi con lại thương nó á. Nói chung là em vẫn muốn cứu vãn gia đình mình được, em không có muốn là bị mất gia đình đâu. Thì bây giờ em nghĩ là chỉ có còn một con đường đó thôi. Ổng phải thực tình, ổng nói thì em mới tha thứ rồi. Phải là hứa là phải thực hiện đúng lời hứa mới được, còn không thôi là em sẽ không ly dị chị ạ. Em vẫn để vậy đó, khi nào ổng muốn ly dị thì để em tự cho ổng nói ra cái tiếng ly dị. Nhưng mà có một cái nhà tại này mặt tiền đây nè, nói tính ra nó cũng có giá trị đó, nhưng mà cái nhà này là nhà của ba mẹ anh cho trước khi cưới á, thì nói chung là cũng thuộc dạng tài sản riêng. Rồi bữa em cũng có đã đề cập tới cái chuyện mà sang tên qua cho con đi, em không cần gì hết. Nói bây giờ nhà này á, mẹ quyết tâm ly dị á, thì ba bán nhà, ba chia ba một phần, mẹ một phần, con một phần. Còn mà bây giờ nếu như mà còn cái nhà này là của mẹ của con, không ai bước chân vô đây được hết á. Còn hậu quả ông làm lên đường ông tự chịu, ông tự lo tự chịu. Ba sai là ba là người có tội lỗi, mẹ đừng có đi đâu hết, mẹ không cho ba ở đây thì ba đi. Anh ta sẽ không bao giờ đề nghị ly dị, em biết rồi, chỉ là em muốn ly dị hay không mà thôi. Ở đây nó là em có chấp nhận được cái chuyện là chia sẻ chồng không thôi đó. Và ở đây anh ta hoàn toàn muốn giữ gia đình, chứ anh ta cũng không mất gia đình đâu. Bây giờ không cần trách ai hết em. Nhiều khi nó xảy ra những sự việc là nó luôn luôn vì mình đấy em ạ. Mọi việc xảy ra dù trong mắt mình là tốt hay xấu ấy, thì thực ra mọi chuyện xảy ra trong cuộc đời đều là vì mình hết. Vì mình, để cho mình nhận ra những cái bài học, nhận ra những cái điều cần phải bổ sung thêm cho bản thân mình, hoặc là điều mình phải nhận thấy phải thay đổi để mà mình trưởng thành hơn, mình tốt đẹp hơn mỗi ngày em ạ. Hoặc ít nhất là để mình trả bớt những cái lợi đời đi đó em ha. Nên là mọi chuyện xảy ra đều có ý nghĩa của nó và đều là vì mình hết, không có thực sự cái gì là xảy ra là không là tệ cho mình đâu em. Chỉ là mình cần phải bình tĩnh để mình nhận ra được những cái thứ nó thực sự là tốt đẹp cho mình, và biết cái cách cư xử làm sao để nó tốt hơn chứ không phải để nó tệ hơn đi. Chứ đừng để nghiệp cũ đổi nghiệp mới, phải không nào? Ý mình ở đây là mình muốn vợ chồng yêu thương nhau, chung thủy với nhau, cùng nhau làm việc tạo dựng cơ đồ, nuôi dưỡng con cái, đúng không nào? Và bây giờ nó bỗng nhiên nó xảy ra một cái sự việc nó không như mình mong muốn, đó là có một người khác, ông ấy có thêm một người khác, không còn chung thủy. Cái hậu quả đó là người ta lại có bầu. Nói gì thì nói, anh cô ta có muốn cướp chồng em đến mấy đi nữa muốn thì cũng là do chồng em đồng ý, đúng không? Đi nữa mà chồng em là người chung thủy thì cũng không thế được, phải không? Nhưng mà cũng có bản chất trăng hoa như em nói, thì nên là thực ra là không phải cô này mà dù là cô nào đi nữa thì chồng em cũng là người có bản chất trăng hoa mà em biết từ xưa, từ lúc còn trẻ còn gì, phải không? Chẳng qua cô ta là đối tượng để mà em dồn tất cả sự tức giận vào thôi nhé. Bởi vì một người trăng hoa không người này thì sẽ có người khác thôi. Và ở đây cái điều sự thật em phải chấp nhận đó là chồng mình không phải là người chung thủy như mình mong muốn, và sự thật là anh ta là người trăng hoa từ trẻ đến giờ rồi. Thế thì mình có chấp nhận một cái người trăng hoa như vậy hay không? Hay là mình đòi buộc anh ta phải chung thủy, mình đòi với anh ta chung thủy thì là mình tự đòi buộc thôi, còn anh ta là không có thỏa mãn mình được rồi. Thì tính chất anh ta là không như vậy, em nhìn thấy chưa? Từ trẻ đến giờ sống với nhau đã nhìn rồi đúng không? Mình đang cố tình uốn cái sự thật nó khác đi để nó theo ý mình. Giống như mình một cái thứ là sắt, mình muốn nó là vàng nhưng nó không là vàng, nó chỉ là sắt thôi. Rất một người vì nó là sắt cho mình muốn nó là vàng, xong đó mình nhận ra sự thật nó không phải là vàng, nó là sắt rồi mình đau khổ. Có gì mà phải đau khổ đâu. Mình chỉ đau khổ khi mình không được như ý mình muốn thôi. Nên cái người phụ nữ kia không phải là người thực sự làm em đau khổ, mà là ý mong muốn của em, muốn chồng em là người chung thủy nó không được thỏa mãn nên nó đau khổ. Vậy thì nếu em chấp nhận con người chồng em thì em sống tiếp, còn nếu em đòi buộc anh ta là người chung thủy thì tức là em không nên sống cùng anh ta, em nên lấy cái người chung thủy để mà sống cùng nhá, hiểu không? Chứ bây giờ mình biến anh ta thành một thứ khác cũng đâu có được, vì anh ta chỉ là anh ta mà thôi. Sắt thì sẽ là sắt, vàng sẽ là vàng, mình không thể đòi sắt là vàng được. Cái thứ làm em đau khổ thực sự là cái mong muốn, cái ý muốn của em nó không được thỏa mãn. Em cho rằng mấy hôm qua em đã cố gắng để thay đổi chồng mình, cuối cùng không ngờ chồng mình lại như thế nên đau khổ đó. Không ai có thể thay đổi bất kỳ ai trong cuộc đời này cả. Mỗi người họ vẫn là chính họ mà thôi, và họ có tốt hơn thì cũng tốt hơn với chính họ trên hành trình họ đang phát triển. Hạt ổi cũng sẽ sinh ra cây ổi, hạt nho sinh ra cây nho, không thể bắt hạt ổi sinh ra cây nho được. Em đang làm cái việc là bắt hạt ổi sinh ra cây nho thì em đang làm một việc rất là sai thực tế. Và cái gì nó sai thực tế thông thường, tự nhiên thông thường thì nó không thể tồn tại được, nhưng em lại vẫn muốn nó tồn tại được, và em muốn không được thì em đau khổ thôi. Chứ còn việc anh ta hay cô kia chỉ là cái thứ bên ngoài thôi. Thực tế là nếu bên trong đầu em xác định sẵn là chồng mình là cái người không chung thủy rồi ha, thế thì em cũng không đến đau khổ đến mức độ đó. Nhưng em đang hình dung trong đầu rằng là chồng mình đã được chung thủy hơn rồi, chồng mình đã thay đổi rồi, và cái cô kia là những người làm cho chồng mình trở nên tệ bạc như thế, nên là bao nhiêu cái tức giận đó nó được phóng, được dồn hết sang cô kia.
thực ra chỉ là cái mong muốn của em, chồng em thay đổi, chồng em chung thủy nó không đạt được thôi. Còn đương nhiên cô ấy cũng là cái thứ kích hoạt phải không, cái thứ làm cho cái chuyện nó xảy ra đúng không, nhưng cô ta không phải là cái nhân tố chính đâu em. Nếu chồng em chung thủy thì chẳng có cô nào ở đó đâu nhá. Đúng rồi. Chồng em chung thủy lên sẽ không có cô này cô khác. Anh ta thích đi gieo giống, và dù anh ta như vậy nhưng mình vẫn thương anh ta, mình vẫn chấp nhận anh ta. Hay là trước đây mình chấp nhận anh ta bởi vì mình thấy không người đàn ông tốt hơn anh ta, hay là bởi vì anh ta có cái gì đó mà làm mình thích, hay là thậm chí anh ta yếu đuối vậy mình vẫn thích anh ta, tùy. Mình nhìn ra sự thật ở trong đây là mình có thương anh ta thật không, và ngay cả cái như thế mình có chấp nhận anh ta hay không. Nếu anh ta như thế mình vẫn chấp nhận anh ta thì mình sống tiếp, còn nếu anh ta như thế mình không thể chấp nhận được, vì mỗi lần nghĩ đến điều đó mình cảm thấy mình tự làm hủy hoại giá trị của mình, hoặc là tự làm mình đau khổ ấy, thì mình có thể chọn một cuộc sống khác đi. Cuộc đời nó sẽ luôn thay đổi, không có phải là cứ được đóng khung trong một cái khung mãi đâu em. Mình chưa trải nghiệm hết, mình giới hạn mình ở trong một cái phạm vi là chỉ có người chồng này, chỉ có cái góc nhà này, chỉ có cái chỗ khu vườn này, nhưng cuộc đời mình nó cũng chỉ tồn tại ở trong đúng cái phạm vi đó mà thôi. Nhưng mà nếu mình có thể cho phép mình mở mang, mình có thể trải nghiệm nhiều cái bối cảnh khác của cuộc sống, hoặc là nhiều cái cơ hội khác của cuộc sống, thì cuộc đời mình nó sẽ phong phú theo kiểu khác. Nên đây là tất cả là lựa chọn của mình mà thôi, mà mình không cần phải giới hạn mình. Tuy nhiên nếu em thấy em thương anh ấy, chấp nhận được anh ấy ngay cả khi anh ấy như thế, thì em có thể sống anh ấy tiếp, và mình chấp nhận cái việc chia sẻ chồng chung. Hoặc nếu không thì ít nhất là anh ta đúng thực hiện như cái lời hứa của anh ta, thì anh ta khuất mắt trông coi, anh ta không có làm những thứ để mình nhìn thấy, nhưng biết đâu chẳng sau anh ta vẫn thế thì sao, thì coi như mình cũng không nhìn thấy, mình cũng chấp nhận. Mình chỉ cần tập trung vào mình thôi, mình muốn cái gì tốt đẹp thì mình cố gắng để hướng tới điều đó. Còn người khác thì mình được ép, người ta làm gì, người ta cũng theo tiến trình của họ thôi. Khi mà chị nói tới cái khúc mà là hạt ổi thì nó cho ra cái ổi, chứ hạt ổi làm sao cho ra cây nho được đó. Cho nên là em cứ nghĩ là cái bản tính ổng đã vậy rồi, thì mình có muốn ổng đi theo con người mình là ổng đã trăng hoa vậy rồi, mới muốn ông chung thủy là tại tự mình kỳ vọng, tự mình đặt ra, rồi mình không được, rồi mình tự khổ. Cho nên em nghĩ giống như là chị nói như vậy là em thấm lắm. Ví dụ bây giờ mình cho ổng giải quyết theo cái hướng ổng, nên mình đừng có áp đặt ổng nữa, đừng có bắt ổng phải thế này thế kia, làm vậy ổng khó xử, ổng bắt làm theo mình nữa, rồi tới khi ổng làm không làm theo mình nữa là mình lại khó chịu. Cho tự ổng quyết định, ổng làm sai trái ổng tự sửa chuyện của ổng, thì em tập trung lo cho bản thân em, cho con em. Em sống cái kiểu giống như đối với ổng em là nhân tình, chứ em không muốn làm vợ ổng mỗi ngày để lo lắng cho ổng mỗi ngày, rồi tâm tư ổng đem đi chỗ khác, giống như mình càng đau khổ hơn nữa. Cho nên em chắc em sẽ nói với ổng là bây giờ thôi, về chồng mình bây giờ cứ tách nhau ra sống thời gian, ba về dưới kia ba sống đi, là ba muốn đi đâu thì ba đi, ba muốn thăm mẹ ba thăm, hay là ba muốn đi lo trách nhiệm cho con ba muốn lo đi, chứ đừng ở với mẹ mà ba sống kiểu gì ba mẹ chị không có chịu nổi. Vậy đi, thời gian sau mình không mấy nữa mình cảm thấy nhẹ nhàng hơn, có thể mình cũng sẽ ly hôn ổng, hoặc là nếu như mà ổng giải quyết việc của em Thắm, có thể vợ chồng quay lại với nhau. Chứ thực sự đối với em bây giờ thời gian này là không có giải quyết gì được, cho nên chắc em sẽ chọn cái cách sống giống vậy đó chị. Chọn mà tính về lâu về dài là không có tính được, bây giờ mình chắc có lẽ là phải chọn theo từng thời điểm thôi. Em cứ chọn theo cái tiếng nói trái tim của em, chỉ là hợp lý thôi. Cái điều tuyệt vời nhất mà chị thấy ở đây đó là em đã nhận ra được là bản chất sự thật ấy. Những cái nghiệp nợ lần mà anh ta gây ra anh tự phải giải quyết em ạ. Bây giờ người ta theo cái cách của mình thì có thể mọi chuyện nó còn vỡ vụn hơn nhiều á. Là chuyện của anh ấy gây ra, để anh ấy chịu trách nhiệm, để anh ấy xử lý, để anh ấy phải trưởng thành hơn sau những chuyện này. Bởi vì nếu mà anh ta không phải giải quyết, anh phải chịu trách nhiệm ấy, thì có lẽ cả đời anh ta sẽ không phải thay đổi tính trăng hoa đâu em ạ. Có lẽ lại biết đâu những cùng cực, những cái đau khổ mà anh ta gây ra cho xung quanh, cho bản thân anh ta ấy, anh ta nhận ra điều đấy là sai trái, anh ta dừng lại thì sao? Nên là biết đâu sự việc này lại mang một cái điều tốt đẹp khác sắp đến trong tương lai thì sao? Thì không biết được. Mình bản chất sự thật nó đang diễn ra nó như thế nào, và mình lựa theo cái chuyện hoàn cảnh đó để mình có những cái phản hồi, những cái hành vi tiếp theo nó phù hợp cho cuộc sống mình, nó được ổn thỏa hơn mà thôi. Thì đấy là cái điều quan trọng nhất em ạ. Chị, em cảm ơn chị nhiều nha. Cũng tìm cho mình được một hướng đi là